Tường, Thiên Vương, Miko, Lan Trinh và May chào đón quý vị đến với chương trình du lịch kỳ thú. Như vậy là thấm thoát 10 số của Lan Trinh và May đã sắp khép lại rồi. Cùng theo chân của Lan Trinh và May, chúng ta cũng đã đi được rất là nhiều nơi, rất là nhiều danh lam thắng cảnh, là thưởng thức được nhiều món ăn ngon của Nhật Bản rồi. Như thứ hai mà chỉ nhớ tới ẩm thực thôi là sao anh Vương? Thì mỗi người có một cái sở thích riêng. Chị thì nói chung như Thiên Vương nói là chị có tuổi rồi, chị thích hòa mình với thiên nhiên nên chị thích cảnh. Còn đồng đội của chị còn trẻ, cần phải ăn nhiều, có năng lượng nên là nghĩ tới ẩm thực thế thôi. Vậy thôi, qua tuần sau là tới lượt anh chị rồi. Em chúc anh chị là sẽ có một chuyến đi thật là vui. Anh ăn thật là ngon, còn chị trải nghiệm thật là nhiều. Đúng rồi, còn bọn em sẽ ở nhà ganh đầy. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi xem hành trình cuối cùng của Lan Trinh và May ở xứ sở mặt trời mọc là gì. Bữa giờ mấy ngày ở Nhật, lần đầu tiên mới trải nghiệm cơn mưa Nhật như thế nào? Thích nhỉ? Không thích lắm đâu, hơi lạnh đó. Tại May ăn mặc mỏng manh quá nhà, người ta đã nói là qua Nhật bao nhiêu độ rồi. Thế à, biết cô mặc không? Thấy rồi, thấy mấy rồi. là lớp? Rồi không cần phải kéo hết các lớp ra đâu. Rồi ok. Bây giờ tập trung nhiệm vụ của mình là mình bây giờ phải đi tìm chị Thủy và anh Hải. Anh Hải. Mau quên thế. Chị Thủy với anh Hải. Nhưng mà anh chị ở đâu? Tự nhiên kêu mình đi gặp hai người Việt Nam. Đó, địa điểm tới rồi đó. Anh chị ơi, anh chị đang ở đâu? Hướng dẫn thật là chi tiết và rõ ràng. Toàn bằng tiếng Nhật. Dạo này chương trình hay chơi khó mình ha. Ngày đầu tiên còn cho mình tiếng Việt, tại vì biết lúc đó là mình chưa có xoay sở được. Còn bây giờ thấy hai đứa này bắt đầu khôn hơn rồi. Cái bắt đầu cho tiếng Nhật. Khôn hơn rồi mấy Tụi tôi đâu có học tiếng Nhật nhanh như vậy. Công nhận càng ngày càng lạnh rồi đó. Từ vô cửa nào, rồi tầng mấy, rồi khối nào. Bây giờ mình dọ chữ nó có giống không? Cái bên kia giống y chang luôn á, mà bên đó dài quá. Thấy bên này cũng giống nè. Tụi em đang tìm là anh Hải, chị Thủy là một cặp vợ chồng đang làm việc ở tại Osaka. Chữ thứ 6 giống. India have a couple Vietnamese husband and wife working here. 10年7回でいらっしゃいますよ。 May đúng không? Đừng nói tiếng Anh cũng chuẩn bộ, chỉ là hơi chậm. Ê, có tới 4 người Việt Nam ở đây nè. Wow, hai cô Thủy nè. 2 người tên Hải nè. 2 anh Hải. Hay không vậy? Thật ra người mình cần tìm là Thủy ai? với Hải nữa. Sumimasen. Excuse me. Chị Thủy nè, chị Thủy. Em chào chị. Hai anh chị là vợ chồng mà làm việc ở đây đó, chị Thủy và anh Hải đó, phải hai anh chị không ạ? Dạ, tìm đúng nơi rồi. Dạ, vui quá cho em rồi bắt tay chị một cái, em bắt tay anh một cái. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn hai bạn vào xem cái phòng nghiên cứu của mình. Vâng ạ. Dạ. Xin mời. Dạ. Dạ, cảm ơn anh chị. Đây là bàn làm việc của nhóm Việt Nam 4 người nhé. Bàn xong cùng là anh Hải đến mình, xong là hai sinh viên nghiên cứu sinh tiến sĩ, em Thùy với các em Hải là mình đang hướng dẫn. Hai bạn sinh viên mới qua. Đây là phòng nghiên cứu của khoa gọi là khoa gan mật của bệnh viện trường đại học Osaka, thành phố Osaka này. Và nhóm của mình là chuyên nghiên cứu về ung thư gan, xơ gan. Còn anh Hải là chuyên nghiên cứu về bệnh viêm gan B và viêm gan C. Chị Thủy đã được nhận học bổng của Nhật vào năm 2002 và đến đây với tư cách là nghiên cứu sinh của trường đại học công lập Osaka. Tương tự, anh Hải cũng đã nhận được học bổng của Nhật Bản và vào học tiến sĩ ở trường đại học công lập Osaka vào năm 2004. Hiện hai anh chị đang làm việc với tư cách là nhân viên nghiên cứu của trường đại học Osaka. Những nghiên cứu của anh chị được phát biểu tại các hội thảo giáo dục đã nhận được rất nhiều giải thưởng. Anh chị qua đất nước Nhật Bản đã qua chung với nhau hay là qua đây rồi mới quen nhau ạ? Bắt đầu gặp nhau là tại trường Osaka năm 2004 lúc mình mới sang. Có chung khoa không ạ? Là có chung không? Chị đó dạ Thủy thì học bên khoa y, mình lại học bên khoa công, tức là khoa kỹ thuật. Mình là lại làm về vi sinh vật. Thế là mình sang cái thì mình gặp Thủy đây. Thủy sang trước mình thì lúc đấy là mình mới sang thì mình còn đang bỡ ngỡ, chưa biết gì mọi người ở đó. Hỏi mình. Làm quen. Vậy là từ cuộc sống nè, rồi từ công việc mà hai anh chị đã từng đến với nhau. Cho em hỏi cái hơi riêng tư xíu là thế hồi đấy là
anh cưa chị hay chị cưa anh nhỉ? Thường người Nhật là nam làm bị cái nữ chương cưa đấy. trình là tình yêu. Đúng rồi đấy. Và thường là các bạn nữ Nhật là phải hơn tuổi cơ, kiểu như thế. Nhưng mà ở đây là mình bị thôi. Mình bị thì làm sao được. Đốn cây nó đổ. Em thấy về nghề nghiệp á thì bây giờ chị coi như là đã có đạt được một số thành tựu rồi, bây giờ thì chị lại hướng dẫn lại cho những em thực tập sinh nữa. Thì từ khi mình sang đây đến lúc mà khoảng được 10 năm thì mình nghĩ là mình cần giúp cho những em ở Việt Nam, những em giống như mình ngày xưa mình đi ấy. Thì mình quyết định là nói với giáo sư là tôi muốn là tạo cơ hội cho sinh viên Việt Nam sang đây làm nghiên cứu. Thì giáo sư cũng đồng ý, nhưng mà từ đó mình phải tìm tất cả các bước, mình xin học bổng cho các em như thế nào, mình làm hồ sơ như thế nào, và tất cả các em đó cũng được học bổng của chính phủ Nhật. Y như mình ngày xưa. Năm nay là mình sẽ tuyển ở Đại học Y Thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ chúng ta chụp hình selfie nha. Dạ, bọn em có nhiệm vụ là phải chụp hình selfie với anh chị. Một, hai, ba, cười. Đến Nhật mọi người sẽ hướng dẫn cho các bạn đến một chỗ nào đó thú vị. Nào hả? Chỗ nào thú vị? Vừa thú vị, vừa thích, vừa sợ. Cái vụ sợ này mình lại xíu được không? Hay là mình kiếm chỗ nào thú Trải vị? nghiệm lần đầu tiên. Sợ trẻ con vào được mà. Cái selfie là phải trải nghiệm. Ở đó. Có cả trải nghiệm một cái gì mình mới mà chưa bao giờ. Hay bạn muốn tới chỗ nào yên bình nhẹ nhàng? Cần em mời anh chị mình đi cái chỗ kia mới nha. Bye bye. Thấy đáng sợ là bắt đầu thấy sợ. Các anh chị đoán là điểm thú vị nào mà chị Thủy và anh Hải sẽ dẫn cho tụi em đi? Có gợi ý kìa. Hãy nhớ đến đặc điểm địa lý của Nhật Bản. Họ là quốc gia làm việc này tốt hàng đầu thế giới. Vừa thú vị, vừa độc đáo mà vừa đáng sợ. Cố lên Vương chị Tường. Đang suy nghĩ nè, Anh chị cũng sắp sửa phải lóe nên nè, sắp biết. sửa lóe nè. Anh chị rất là nên biết. Tuyết. Mùa này chưa có tuyết. Tới chỗ coi núi lửa hả? Bình thường anh Vương giỏi địa lý lắm mà, suy nghĩ đi, suy nghĩ. Tài rồi. Lên coi nhà bác học. Bây giờ em cho thêm một cái gợi ý nữa được không? Rồi em gợi ý đi. Cái nơi này liên quan Động đất. Nơi mà cảnh báo. Cố lên Cảnh báo động đất. Chị là nghĩ tới cái viện bảo tàng chứa lại những cái hình ảnh lúc động đất. gần lắm rồi. Gần rồi. Còn cách ngã tư nữa tới rồi nè. Không, thêm một gợi ý nữa là cái này rất có ích cho chúng ta. Theo em nghĩ là cơ quan phòng chống một cái nơi mà tái hiện lại một trận cảnh động đất. Họ ngăn chặn như thế nào luôn. Đó. Đáp án cuối cùng là Rồi. cái nơi để Tái hiện. mình xem lại coi họ tái hiện cái cảnh động đất như thế nào và những cách họ xử lý những cái động đất đó như thế nào. Rồi. Bí mật hôm nay chúng ta sẽ mở. Wow. Đó là Osaka City Abeno Life Safety Learning Center. Kể từ sau khi xảy ra trận động đất ở phía nam tỉnh Hyogo vào năm 1995, Trung tâm phòng chống thiên tai Abeno thành phố Osaka được xây dựng nên và được xem như là một trong những hoạt động phổ biến kỹ thuật và kiến thức trong việc phòng chống thiên tai động đất đến người dân ở vùng Kansai. Bây giờ hai em vào để thử nghiệm. Bọn chị ở ngoài chị chờ nhé, kết quả xem ra có đến mức run rẩy không nhé. Ủa? Chỉ có hai em thôi vào thử nghiệm đi. Là chưa cần chỉ tụi em cái gì hết. Tự nhiên đi vào. Rồi người ta sẽ chỉ em. Có hướng dẫn viên. Có hướng dẫn ở trên trong đó. Bản lĩnh xem. Chào Dạ. anh chị, tụi em đi đi. chào anh chị. Dạ, chào anh chị, dạ chào Miko. Hả? Thôi đi. Chào. Anh chị nhìn tụi em có nguyên vẹn rút ra không nhá. Hay Miko vào trước đi. Trải nghiệm luôn. Đây là thì sẽ là động đất. Dạ, hỏi câu này thấy run rồi đó, cũng bình thường. Very strong. Nơi mà hai bạn đi ngang qua đầu tiên giống như một phòng khách. Đây là hình ảnh tái hiện lại tình trạng trong phòng ngay sau khi xảy ra động đất. Đổ. Tủ lạnh đổ tượng. 地震が起こりましたらこういうテーブルなどの下に逃げていただきまして揺れが収まってからお家で使っている火の元全部消すようにお願いします目印としまして赤いランプが光っているところがあります全部で12箇所ありますきちんと切っていただきましたら緑のランプが光りますのできちんと切ってください一つ注意点ありまして後ろのブレーカー一つずつありますけれどもそちらは一番最後に切るようにお願いしますはいどうぞXí, mình chưa biết, tại vì có nhiều, đây là toàn đồ Nhật không mà mình không quen xài đồ Nhật, biết xài đồ Việt Nam. Ông đang ở Nhật thì ông phải tập lẹ đi. Nhưng mà lẹ nào? Ủa là sao? đi emergency mà bởi vậy ha có một ông chồng như vậy thế là chết. Ủa tôi cưới bà hồi nào? Đang nói là có tình huống khẩn cấp mà ổng cứ ngồi đó ổng lèm bèm hoài. Đang kêu phải tắt hết khóa ga này nọ. Đâu rồi cái nào? Cái nào nữa? Đèn đỏ đâu hết rồi? Yeah, tree. Cái
vô, thấy Rồi. vô. Ê, còn cái này rồi luôn đâu cái nào nữa? Đây, 4 cái. Xong hết rồi. Cái này sao? Rồi. Đằng kia. Đây. Gạt xuống. Rồi sao nữa? Còn đây bỏ đâu nữa. Rồi sao nữa? Đâu rồi? Rồi, đằng kia. Đây. Ủa cái gì mình tắt cái này rồi? Cái này đúng rồi, cái này. Không chỉ tắt Không phải cầu cái này. dao không mà phải tắt tất cả các thiết bị bình thường luôn. はい、大丈夫です。全部できてます。では今からこちらのお部屋入っていただこうと思いますけれども、こちらから火災が起こりまして煙が充満してきています。では低い姿勢になっていただきます。中に入りましたらとても暗いですので、左手に手すりがありますので、手すりをずっと伝って向こう側に出てください。 Mình đang học đó. Cố lên. Bỏ xuống. Không, chính ra cái này hay á, mình phải trải nghiệm cái này. Dạ đúng. Đúng rồi, anh chị thấy tụi em đi trải nghiệm toàn mấy điều thú vị độc đáo không? Bữa này trời ơi, khói Mình tự hào quá May. Mình cảm thấy mình sướng gì đâu luôn á. mình bản lĩnh hơn hẳn sau thử thách này luôn nè. Mệt quá. Tôi đâu ngờ chạy trong tư thế không khom đó mà mệt dữ vậy. Chị ơi, đây là trải nghiệm lần đầu tiên của tụi em luôn. はい、次はではこの消火器の説明をしまして後でしていただきます。はい、こちらの消火器は ABC 粉末消火器と言います。あります。普通火災、油火災、電気火災に効果がある消火器になります。やり方ですけども1、2、3でします。1でこの黄色いピンを Cháy bếp nè, bếp cháy từ từ nha. Rồi, giật. Làm có được chữa cháy chưa giờ biết cách sử dụng. Ở Nhật thì trong trường hợp khi vừa mới xảy ra đám cháy thì ngay lập tức sử dụng bình chữa cháy để dập lửa sẽ có thể đạt được tỷ lệ thành công lên tới hơn 70% và mức độ hiệu quả của bình chữa cháy cũng đã được chứng nhận. Cuối cùng mọi người đi đến góc trải nghiệm động đất. Tại đây mọi người có thể được trải nghiệm về những trận động đất đã xảy ra trong quá khứ và cả những trận được dự đoán là sẽ xảy ra ở Nhật. Chuẩn bị rung. Cái này mới ghê. Cái này có sao không vậy? Lại nữa. Đây là Tái hiện lại trận động đất ở phía Nam xảy ra năm 95. tại tỉnh Hiêu. Mình phải khuỵu chân xuống hả May? Không biết tự nhiên May thành vậy à? Ủa mình có khuỵu không vậy? Không có khuỵu đâu. May đang khuỵu hả? Mây và Lan Trinh đang được trải nghiệm qua cảm giác của trận động đất lớn 7,3 độ Richter xảy ra vào năm 1995 tại Hyogo. Đã có hơn 6.000 người chết trong các đám cháy xảy ra dưới độ rung lắc này. Ôi ôi. Nó rung như vậy rồi bắt đầu nhà cửa nó mới sạch. Đúng rồi chị. Chết người. Nó rung không hay vấn đề mà khi nó rung. Ôi, Mai bị gì vậy? Hết rồi hả? Đứng lên. Đây là trải nghiệm thôi và chúng tôi sẽ không hề mong muốn chuyện này. Nói chung là cho mình ra khỏi đây cái đã. はい、ありがとうございました。 Cho em ra khỏi đây. Ủa mặt đất chỗ này có rung không vậy? Sao cảm giác hình như vẫn còn đang rung rung phải không? Chắc là bị quen ở trong đó ra đó. Cái này là Giờ ổn không? ổn. Nhưng mà rất là cảm ơn chú và cảm ơn chị đã hướng dẫn cho tụi em về các thiên tai mà xảy ra thì mình sẽ biết cách làm như thế nào. Missy. Câu hỏi. Và đây là câu hỏi. それではクイズです。昨年度の来場者数は何人だと思いますか？ Xí. Tụi em có được tới phòng vé để hỏi không?
anh chị có 3 sự lựa chọn, còn tụi em là tự đoán. Đây là một nơi giống như là huấn luyện cách ứng cứu và nó dạy luôn các em nhỏ có thể đưa vào trong cả chương trình học của các em nhỏ. Em đồng ý. Thường là những cái điểm này là dành cho những người mới vừa tới và mới vừa định cư tại Nhật. Còn những cái mà phương pháp mà phòng chống ứng cứu này hầu như tất cả những người trong gia đình họ tự truyền cho nhau hết. Nhưng mà họ cũng phải tới để còn biết tới một lần. Em nghĩ là tới ít nhất một lần. Sẽ ít hơn. Em nghĩ là trên 50.000 người thôi. Một năm là 365 ngày nha. Rồi thôi quyết định của chị đi. Rồi suy luận hồi quyết định của chị là sao trời? Thôi hết trên 100.000 người. 3, 2, 1, hết giờ. Trên 100.000 người. Xe. Mình thấy có một nhóm các bạn đến đây khoảng chừng 20 người. 20 người, cộng thêm 2 người tụi mình nữa là khoảng 22 người. 22 người mà trong vòng có chừng 1 tiếng đồng hồ. 1 tiếng đồng hồ. Vậy mỗi là ngày 8 tiếng. Ngày là 100 người. Vậy là 36.500. 36.500. Mình suy luận trước sau như một vậy ta. 正解はおよそ16万人。 Thấy chưa? Thấy chưa đấy chị Tường, đoán chưa? Thấy bà chị của anh chưa? Đó. Ủa bà chị của anh chứ anh đâu có đoán đúng. Anh cũng đoán sai. Có lúc là phải nương qua nương lại chứ đúng không? Rồi. Một đội mà. Bảo đảm luôn. Tất cả người dân của Nhật đều phải biết. Khách du lịch tới cũng phải biết. Đó, như vậy là tóm lại rất là nhiều người. 1, 2, 3. An toàn. Em nguyên vẹn, em còn nguyên vẹn. Ủa em dũng cảm lắm. Em không có sợ gì hết. Còn may á là hồn vía lên mây luôn á. Nhưng mà bây giờ biết động đất là nào rồi gì? Thôi bây giờ về nhà chị để relax nhé. Dạ đúng rồi. Tìm nơi nào yên bình đi chị. Rồi bụng nói ăn nữa hả? Đi tìm nơi nào yên bình đi. Chuẩn bị được uống trà. Được uống trà đạo nè. Obasan là bố mẹ nuôi của chị. Chị gặp bà khi mà chị đến Nhật năm 2002, sau đó ở trường đại học Handai thì bà là người dạy tiếng Nhật cho sinh viên nước ngoài ở trường đại học Osaka đó. Thì bà làm tình nguyện viên ấy, tình nguyện đến xong rồi cái lớp học đó thì do trường tổ chức, xong rồi bà với các giáo viên người Nhật khác thì đến dạy, thì bà dạy chị tiếng Nhật đầu tiên. Vậy là từ một người thầy bây giờ thành mẹ nuôi thành mẹ nuôi. Thì bà nhận là mẹ nuôi, thì từ đấy là bà chăm sóc mình, như kiểu có vấn đề gì về Nhật mà mình không hiểu ấy thì mình hỏi bà, xong rồi bà giới thiệu về văn hóa này, đi giới thiệu về dạy cắm hoa này, vì bà là thầy giáo, về cô giáo dạy cắm hoa với dạy pha trà của Nhật đấy. Chăm nghe không bằng một thấy, cô đã tiến hành pha trà cho Mei và Miko xem. これが開始って言ってこの上にお菓子を一つ取りますね。はい、どうぞ。 Là mình phải ăn bánh trước, cái bánh ngọt trước. Kết hợp với trà đó. はい。はいはい。で、cut half。 Đó, dùng cái que nhỏ đó cắt chiếc bánh ra. Another half。Yeah. はい。Then you pick up, you push the, yes. Then you can easily eat. Can? Bánh ngon lắm luôn á. Ngọt lắm. Trà đạo được biết đến như một loại nghệ thuật thưởng thức trà trong văn hóa Nhật Bản, được bắt đầu phát triển từ khoảng cuối thế kỷ 12 cho đến khoảng cuối thế kỷ 16. Người Nhật đã dần kết hợp thú uống trà với tinh thần thiền của Phật giáo để nâng cao nghệ thuật thưởng thức trà, phát triển nghệ thuật này trở thành trà đạo, một sản phẩm đặc sắc thuần Nhật. Khách thể chính của nghi thức trà đạo Nhật Bản đó chính là thao tác pha trà của người pha. Họ hòa mình vào các thao tác nhằm để tâm trí họ được tĩnh lặng. Quá trình pha trà thực hiện một cách từ từ, bao gồm cả việc lau chùi dụng cụ và tinh thần luôn phải tập trung. Cầu kỳ quá ha. Một trong những khách thể chính nữa của nghi thức trà đạo chính là các dụng cụ để pha và uống trà. Dụng cụ pha và uống trà của trà đạo Nhật Bản được làm từ tre, gỗ, đất nung với những hình dạng thô sơ và được trang trí rất mộc mạc, ảnh hưởng của triết lý, tránh sự xa hoa của Thiền tông. Tùy theo hệ phái nào mà trà được sử dụng có sự khác biệt. Người ta hái những lá trà non, đem đi rửa sạch phơi ráo nước và xay nhuyễn thành matcha trà bột. Vì thế trà có màu xanh tươi và độ ẩm nhất định. Bột trà được đánh tan bởi nước nhiệt độ 80 đến 90 độ C. Trải qua 3-4 lần pha mới bắt đầu cho ra đời sản phẩm rót ra tách trà mời khách.
It's quite hot, so please be careful. Place the ball here, then appreciate to the tea. Was appreciate, then turn little bit. So just turn little bit, then you drink. Thể hiện sự tôn kính đối với trà. Little bit bitter, no? But when you take the sweet and bitter go harmonize, it's good. Wow. Chúc mừng. Hoàn thành nhiệm vụ. Phần thưởng ngày hôm nay sẽ là mọi người cùng nhau thưởng thức bữa ăn tại một quán ở gần nhà anh Hải và là nơi các bạn có thể cảm nhận được văn hóa Nhật mình sẽ Bản. đến quán Izakaya vào thử xem người Nhật nhậu như nào. Dạ. Cái văn hóa nhậu của Nhật đó là ngay ban ngày họ đi làm việc rất là cật lực, đến tối về là nhậu vào quán nhậu. Nhậu cũng cật lực. Nhậu cũng cật lực. Quán ăn dân dã Warajiya là một quán nhậu rất nổi tiếng và còn giữ lại phong cách của Nhật Bản ngày xưa, nằm ở quận Abeno, thành phố Osaka, nơi vợ chồng chị Thủy đang sinh sống. Chị giới thiệu với em ông bố nuôi bên Nhật của chị thì là gọi là Oji-san ấy. Bố mẹ nuôi đi ăn quán Việt Nam một vài lần rồi đúng không? Ông bà có thích món ăn Việt Nam không ạ? Oba-san là Betonamu no ryori ga suki desu ka? Daisuki. Rất là thích luôn. Vậy bà nhớ nhất là món gì ạ? Oba-san là ichiban suki no mono wa tabemono. Ichiban suki no mono. Phở. Hàng ngày bà muốn ăn luôn. Hàng ngày muốn ăn luôn. Wow. Oba-san là desu. Kanpai. Em với chị. Em uống sake một lần mà lạnh rồi thì hôm nay uống nóng em thấy cái nồng độ nó hơn hẳn rồi. Bây giờ nó đang nóng hết cái lên cổ họng nè. Nó đi tới đâu nóng tới đó luôn. Nóng được phần nào? Em uống rượu xong thì em ăn cái này là bạch tuộc Vậy thôi, ngâm chứ với thật ra cả em không có biết uống wasabi. rượu. Em đang nóng hết cả lưng rồi đây. Uống rượu rồi nóng rồi chịch xuống tới với bụng sao nó nóng tới đây ngưng lại là. Đại nghiên cứu mà. Cẩn thận nó quậy này. Thôi mình không ăn cái món bạch tuộc trống đâu nhờ. Cái này mà ăn không? Không ăn thì uổng lắm. Đâu. Nào cho một miếng đi. Nồng, đang nồng. Ăn nồng. Lên này, hơi lên nè. Trời ơi, nhìn nóng mà Chứ mình là biết đến Nhật thôi rồi thì- phải tập uống rượu sake nóng. Ngụm chút thôi. Giống như tôi đang dụ thanh niên mới lớn uống rượu vậy đó. Tay May uống rượu Uống gì đấy? thành điệu nha. Thế này. Làm gì May uống rượu với uống thuốc độc vậy May? Mình thì chỉ mong một tương lai tốt cho hai đứa. Đấy. Sau đó thì trong mối quan hệ với cả bạn bè đồng nghiệp thì mình cố gắng để làm thế nào để giữ được mối quan hệ thân thiết cũng như là duy trì những cái mình đã có, giống như là với ông bà của nhà mình. Rồi kiểu đi đâu làm gì cũng có nhau, cuộc sống vui vẻ hạnh phúc. Em cũng xin chúc cho công việc, ước mơ của anh nè và gia đình, ước mơ của chị là sẽ thành sự thật và gắn bó hòa quyện vào nhau giống như là hình ảnh hai anh chị đã luôn gắn bó trong suốt bao nhiêu năm qua vậy. 1, 2, 3. Vậy là chuyến đi 10 ngày của bọn em đã kết thúc bằng một bữa ăn rất là ấm cúng bên cạnh vợ chồng Thủy, anh Hải, với tất cả những cái gì yêu quý dành cho đất Nhật cũng như là sự tự hào dành cho những con người Việt Nam mà vô cùng thành công, sống mãi gắn bó với nhau và hạnh phúc trên đất Nhật. Tụi em rất là hy vọng được quay trở lại Nhật. Em cứ việc hy vọng, còn qua tuần sau thì anh với Cát Tường lại đi Nhật rồi. May có muốn chia sẻ gì không sau một Đi hành trình bằng tụi 10 em đâu. tập của mình? Em cũng như Lan Trinh thôi. Em đặc biệt thích đồ ăn. Những thức ăn của Nhật rất là tinh túy và tinh tế. Còn về văn hóa thì chắc mình cũng không cần phải bàn nhiều nữa. Nhưng mà điều thú vị nhất vẫn là những con người Việt Nam trên đất Nhật. Họ giữ nguyên được bản sắc của người Việt Nam nhưng mà đồng thời họ còn học thêm được cả những cái nét tinh túy của văn hóa Nhật Bản nữa. Và quý vị thấy đó là đã hết một chặng đường dài 10 tập của Nicole, Lan Trinh và May rồi. Khoan chị, mình khoan chào quý vị khán giả. Bây giờ Lan Trinh với May mời hai bạn xuống đây đi. Mời Đổi hả? mình đi chứ. Đúng rồi, mình lên kia chị ạ. Để chuyển Sao mà hào hứng quá vậy? Wow, ngồi đây cảm giác thật là sung sướng. Em chúc anh chị có chuyến đi thật là an toàn, thật là vui nhưng mà sẽ không vui bằng bọn em. Còn tụi em chúc tụi em ở nhà xem anh và chị Cát Tường đi như thế nào nha. Trời ơi, trong chỗ này tôi nhìn thấy toàn là hộp.
bánh xe. Ngồi ra đi cho biết cảm giác của người ở lại. Không biết còn những nơi nào trên đất nước Nhật mà hấp dẫn và lý thú đang ở phía trước chờ đợi hai đứa mình nha. Cát Tường và Thiên Hương sẽ thường xuyên chụp hình selfie gửi về cho quý vị xem. Đúng rồi. Còn tụi em thì sao? Tụi em có quà không? Quà đó là những câu đố dành cho tụi em. Và các bạn ơi, đừng bỏ lỡ những chuyến du lịch kỳ thú tiếp theo được phát sóng định kỳ trên kênh HTV9 vào mỗi thứ Bảy hàng tuần.